Nhiều cơ quan cơ đốc mục vụ trên khắp thế giới đã hợp tác với nhau để thực hiện chương trình ISOM Phụ nữ của thế giới. Sự giảng dạy trong học trình quốc tế này đã được hình thành nhằm vào sự khích lệ, thêm lên năng quyền và trang bị những người con gái của Chúa tại nhiều nơi trên thế giới để giúp đỡ cho phụ nữ hiểu rõ đức tin nơi Chúa và trở thành những người nữ phục vụ đắc lực hơn cho Chúa Cứu Thế Giêsu yêu quý. Đây là bài học đại cương về HIV và bệnh AIDS. Người dạy là Carolyn Klaus. Hello again. I'm Carolyn Klaus. I'm an AIDS physician from the United States. Xin chào quý vị. Tôi là Carolyn Klaus. Tôi là một y sĩ trị bệnh AIDS của Hoa Kỳ. In the previous talk, I mentioned that God often speaks bluntly in the Bible about things that endanger us. Trong bài trước, tôi có nói rằng Đức Chúa Trời thường hay nói một cách rõ ràng ở trong Kinh Thánh về những điều nguy hại cho chúng ta. One such passage is Hosea 4:6. Một câu Kinh Thánh như vậy ở trong OC đoạn 4 câu 6. My people are destroyed for lack of knowledge. Dân ta bị hủy diệt vì thiếu sự hiểu biết. Now, there are many areas in which this is true. Trong rất nhiều lĩnh vực, điều này rất đúng. One of the biggest ones in today's world has to do with AIDS. Một trong những điều lớn nhất của thế giới là bệnh AIDS. Even though AIDS has so far killed 60 million people, mặc dù bệnh AIDS cho đến nay đã giết được 60 triệu người, there are still areas in which most people do not understand the basic facts about AIDS. nhưng vẫn còn nhiều địa hạt mà người ta không hiểu về những sự thật căn bản về bệnh AIDS. They are afraid about getting HIV from people from whom they couldn't possibly get it. Họ sợ bị lây bệnh HIV từ những người mà không bao giờ có thể lây bệnh. And they're not sufficiently afraid of getting AIDS from the people from whom they really could get it. Và họ lại không sợ bệnh AIDS từ những người mà có thể thật sự lây bệnh. The result is unnecessary fear, stigma, and discrimination. Và kết quả là những sự sợ hãi không cần thiết, sự nhục nhã và sự kỳ thị. And the continued spread of AIDS. Và sự tràn lan tiếp tục của bệnh AIDS. Today we are going to look at 10 facts about HIV/AIDS which every church leader should know and be able to teach. Hôm nay chúng ta sẽ nói về 10 sự thật về HIV và AIDS và những người lãnh đạo trong hội thánh cần phải biết để dạy dỗ. Now the first question is, what is AIDS? Câu hỏi thứ nhất là AIDS là gì? AIDS is a sickness that weakens our bodies so that our bodies cannot fight off diseases. AIDS là một cái bệnh mà làm cho cơ thể yếu đi và thân thể không chống cự với bệnh tật được. Now let's pretend for just a minute that disease is like rain. Chúng ta hãy giả sử như là bệnh tật giống như mưa. God has made our bodies in such a way that we can fight off disease. Đức Chúa Trời đã tạo nên thân thể chúng ta trong một cách thế là để chúng ta có thể chống cự lại bệnh tật. That ability is called our immune Khả system. năng đó là gọi là hệ thống miễn nhiễm, chống lại bệnh tật. Our immune system is like this old umbrella. Và hệ thống miễn nhiễm của chúng ta giống như một cây dù cũ. When it's working properly, Khi nó hoạt động tốt, whatever falls down on top of this umbrella những gì nó rơi trên cái nóc dù này, will not hurt me because I am nó sẽ protected. không phương hại đến tôi được vì tôi được che chở. Now, sometimes the umbrella doesn't work completely well. This one is not working too well. Có khi cái dù nó không có làm việc hoàn hảo, cái dù này thì không có làm việc tốt. And sometimes our immune system doesn't work very well because we don't have enough food or sleep. Thỉnh thoảng, hệ thống miễn nhiễm của chúng ta không hoạt động tốt vì chúng ta ăn uống không đầy đủ hoặc ngủ nghỉ thiếu. But if we wanted to, we could fix this umbrella. Nếu chúng ta muốn, chúng ta có thể chỉnh cây dù lại. And if we get additional food or sleep, then our immune system can get strong Nếu again. chúng ta ăn uống thêm hoặc ngủ thêm, thì hệ thống miễn nhiễm của chúng ta sẽ mạnh mẽ trở lại. However, there is a kind of tiny germ that can damage our immune system so that it cannot recover. Tuy nhiên, có một loại vi trùng nhỏ bé, nó có thể làm hại cái hệ thống miễn nhiễm và nó làm cho nó không hồi phục trở This lại. little pin, which I have in my hand right here,
Cái cây kim nhỏ này mà tôi đang có ở trong tay đây, is like the HIV virus. nó giống như vi khuẩn HIV. I can stick the umbrella many times with this, Tôi có thể đâm vào cây dù nhiều lần, but the holes are very tiny. nhưng mà những cái lỗ đó rất là nhỏ, So you really can't see the holes. cho nên bạn sẽ không thấy những cái lỗ And if đó. I were to try to use it, it would still keep most of the rain off from me. Cho nên nếu tôi tiếp tục xài cái dù đó thì cũng có thể giữ tôi khỏi mưa một phần lớn. And we can have the HIV virus inside us for many years. Và chúng ta có thể có những cái vi khuẩn HIV này trong chúng ta trong nhiều năm trời, Before it has damaged the immune system so much that it causes disease. trước khi nó có thể làm hại cái hệ thống miễn nhiễm của chúng ta đến độ sinh ra bệnh tật. But eventually, the virus attacks the immune system long enough that it begins to show serious damage. Và vi khuẩn tấn công vào hệ thống miễn nhiễm khá lâu, đủ để bắt đầu thấy được sự thiệt hại. Now, will Bây this giờ- umbrella protect me from the rain? Cái dù này có che mưa tôi được không? It won't protect me from the rain Nó không thể che tôi khỏi mưa, or the snow hoặc là tuyết, or ice nước đá, or a coconut that should fall down out of the tree. hoặc là trái dừa mà nó rớt ở trên cây xuống. Whatever falls on this is going to come right through because the umbrella is weakened. Bất cứ cái gì mà nó rơi trên này thì nó sẽ rơi thẳng xuống vì cái cây dù này nó đã yếu rồi. And when AIDS has damaged our immune system sufficiently, like this umbrella, Khi bệnh AIDS đã gây thương tổn cho cái hệ thống miễn nhiễm, giống như cái whatever disease này. we come in contact with comes through to us, thì tất cả những cái bệnh tật nào đến mà nó tiếp xúc với chúng ta thì nó sẽ đi thẳng vào even chúng ta, if they would not affect other ngay people. cả khi nó không có ảnh hưởng vào người khác. Well, now let's look at the question, what is HIV? This will be our second question. Bây giờ chúng ta hãy coi cái câu hỏi HIV là gì. Đây là câu hỏi thứ hai. HIV is a germ that's very tiny, much tinier than this. HIV là một cái loại vi khuẩn rất là nhỏ, nó nhỏ hơn cái này nhiều lắm. We cannot see it with our Chúng ta không thể eyes. thấy nó với mắt thường. We can't even see it under a Có khi microscope. chúng ta cũng không thấy nó được ở dưới cái kính hiển vi, It lives only in nhưng mà nó humans, sống ở trong con người. not in animals or Nó không sống mosquitoes. được ở trong thú vật hoặc là ở trong muỗi. It is found in every country in the world. Và người ta tìm thấy nó ở trong tất cả các quốc gia trên thế It giới. often hides inside a person's body for many years before it causes Nó illness. có thể núp ở trong cái thân thể của người ta trong nhiều năm trước khi nó gây ra bệnh tật. If a person has the Nếu virus, cái người đó bị cái vi khuẩn này, he or she can pass it along to other people, even if he or she looks and feels healthy. anh đó hay là cái cô đó có thể là truyền cái bệnh này qua cho người khác, ngay cả lúc cái người đó nhìn thấy rất là khỏe And mạnh. once you have the virus inside you cannot get rid of Và it. khi mà bạn có cái vi khuẩn này ở trong bạn thì bạn không có thể loại bỏ nó được. Now, there are some places in the world where people think HIV and AIDS are caused by a curse. Có nhiều nơi trên thế giới người ta nghĩ rằng HIV và AIDS nó gây ra bởi một cái sự nguyền rủa, Or perhaps it is caused by something that a person ate. và cũng có thể là người ta nói rằng nó bị gây ra là tại vì cái gì đó người đó ăn I've nhầm. heard some interesting stories about rumors that circulate about what causes HIV. Tôi thường nghe những câu chuyện rất là thú vị về những cái lời đồn người ta nói chung quanh là tại sao gây ra bệnh But HIV. the truth is, it is just a germ like every other germ. Nhưng mà sự thật là nó là một cái vi khuẩn cũng giống như những cái vi khuẩn khác. I've also heard stories of how persons could be cured of Và tôi cũng nghe HIV những câu chuyện là làm thế nào một người được chữa lành khỏi HIV through certain witchcraft qua những cái ma thuật or through certain hoặc là một rituals, cái lễ lọc gì đó. or even in some cases by raping a Và virgin. trong một vài trường hợp là phải hiếp một người trinh nữ. Unfortunately, none of those work. Rủi thai, không có một điều nào ở trên đó có kết quả hết.
And they only get a person into more and more Nó trouble. chỉ đưa cái người đó đến những cái nguy cơ lúc càng tệ. Once you have the germ inside you, there is nothing you can do to get rid of Khi it. mà bạn đã có cái vi trùng đó nó ở trong bạn rồi thì bạn không bao giờ loại bỏ nó được. Now, the third question is, how is the virus passed from one person to another? Câu hỏi thứ ba là làm thế nào cái vi khuẩn này nó có thể truyền từ người này qua người kia? The virus is found in large amounts only in 4 body fluids. Vi khuẩn được tìm thấy một cái số lượng lớn ở trong những cái chất nhờn ở trong thân thể. The first is blood. Đầu tiên là máu. The second is semen, or the sexual fluid of a man. Cái thứ hai là tinh dịch của người đàn ông. The third are the sexual fluids of women, the fluids around the vagina. Cái chất nhờn của người phụ nữ, cái chất nhờn ở chung quanh âm đạo. So we will put those two together. Cho nên hai cái này chúng ta để chung với nhau. And the fourth is breast milk. Và thứ tư là sữa mẹ. Blood contains the most. Máu chứa nhiều nhất. Usually, sexual fluid contains the next amount. Thường thì những cái tinh dịch và chất nhờn đó nó là cái số lượng And kế. breast milk contains the least. Và sữa mẹ thì nó ít nhất. Now, there are many other fluids that we have in our bodies. Và cũng có những cái chất nhờn khác ở trong thân thể của chúng ta. Saliva, Giống như là nước miếng, tears, nước mắt, sweat, mồ hôi, urine, nước tiểu. our bowel movements, our vomit. Những cái gì ở trong ruột và ói ra. None of those contain enough of the virus to cause infection. Mấy cái chất này không có đủ vi khuẩn để gây bệnh tật. Let's talk a little bit about blood transmission of HIV. Chúng ta hãy nói một ít về cái sự truyền máu của HIV. Our skin forms excellent protection against the virus. Da chúng ta tạo ra một sự bảo vệ rất tốt chống lại vi khuẩn. If I were to pour HIV positive blood on my skin, Nếu tôi đổ máu có HIV trên da, as long as I don't have an open wound or a sore that has taken the skin off, nếu như tôi không có một vết thương hay là một chỗ trầy trụa nào mà bị mất da, or where the skin is very inflamed, hoặc là chỗ da bị phỏng, I will be fine thì tôi không sao cả. because this is good protection. Vì đây là một sự bảo vệ rất tốt. Skin that is on the inside of my body, Còn như da ở phía bên trong cơ thể, that is wet, những cái chỗ bị ướt có chất nhờn, such as in my mouth, như là ở trong or in miệng, my hoặc eyes, trong mắt, or in my private parts, hoặc là ở trong chỗ kín của tôi, is not designed for that kind of work. nó không có được tạo ra có chức năng đó. So you should avoid getting someone's blood on the wet skin in your body. Cho nên bạn phải tránh tiếp xúc với máu trên những cái vùng da ướt trong thân thể. But most of the time, when a person gets HIV from infected blood, he has some help in getting it through his skin. Nhưng mà phần lớn một người mà bị HIV từ máu nhiễm trùng đó thì người đó đã dùng một cái gì đó xuyên qua da. Perhaps the help is through a needle such as he gets in a doctor's office. Có thể cái điều đó là một cái kim, thí dụ như là ở văn phòng bác sĩ, Or if he's a drug user on the street, he might use a needle. hoặc anh ấy là người dùng thuốc ở ngoài đường và anh ta có thể dùng kim. Children sometimes find old needles and syringes that drug addicts or sick people have thrown out on the sidewalk. Những đứa trẻ nó có thể tìm thấy những cái kim cũ hoặc những ống chích cũ của những cái người ghiền hoặc những người bệnh đó họ dùng và họ liệm And while ngoài the đường. children are playing, they get stuck by these Và needles. khi mà những đứa trẻ đó chơi đó, nó đâm vô trong thịt đó bằng những cái kim đó. Or surgical instruments that are not clean can give us the virus from another person's Hoặc là blood. những cái dụng cụ giải phẫu mà nó không có sạch và người ta chích vào trong thân thể của chúng ta. But the way that a virus normally moves from someone's blood into my blood would be through a blood transfusion. Một cách mà vi khuẩn thường đi từ máu của ai đó qua máu của tôi là sự sang máu. Now, in some countries, blood is always tested for HIV before it is transfused into someone else. Trong nhiều quốc gia, máu luôn luôn được thử nghiệm HIV trước khi truyền cho người khác. And when this happens, the transmission of HIV is very rare. Và nếu có điều này thì sự truyền nhiễm của HIV rất là hiếm.
only one case out of 140,000 Chỉ có một transfusions. trường hợp trong 140.000 trường hợp truyền máu. However, in low-income countries where that cannot always afford Tuy nhiên, testing, trong những cái xứ nghèo mà cái điều này người ta không có thử nghiệm được, 5 to 10% of all cases of HIV come through blood từ transfusions. 5 tới 10% tất cả những cái trường hợp HIV đều đến từ sự truyền máu. Now, what about healthcare workers who accidentally stick themselves while they are caring for a patient with a needle? Còn về vấn đề một người làm việc mà rủi ro đâm vào cây kim vào họ khi mà họ săn sóc bệnh nhân, If the patient does not have HIV, there is no risk to the doctor or nurse, the healthcare worker. nếu mà người bệnh nhân không có bị HIV thì cái người bác sĩ và hay là cái người y tá đó không có sao. If the patient in whose body the needle was did have HIV, then there are about 3 chances out of 1,000 that the healthcare worker will get infected by that needle Nếu như stick. bệnh nhân có HIV đã dùng kim đó thì có 3/1000 cơ hội người nhân viên y tế đó bị nhiễm trùng do cái kim đó. And that's not a very great chance. Đây là một cái trường hợp không đáng kể. So most of the time, a healthcare worker will be okay. Thành ra phần lớn những người nhân viên y tế không sao cả. But if you are a healthcare worker Nếu như bạn là một nhân viên y tế and you should happen to stick yourself, và bạn rủi ro đâm vào da bạn, it's important to seek treatment for that because that kind of transmission of HIV is preventable. thì việc chữa trị rất quan trọng vì sự truyền nhiễm HIV này có thể ngăn ngừa được. It's just best to treat everybody as if their blood was infected and not stick yourself at all. Cho nên tốt nhất là nên coi như máu của ai cũng có thể bị nhiễm trùng và bạn đừng để bị rủi ro đâm vào. That's called universal precautions. Đây gọi là sự phòng ngừa đại chúng. Let's go back to talking about the second method of transmission of HIV. Chúng ta hãy trở lại và nói về cái cách thứ hai của sự truyền nhiễm HIV. That is through sex. Đó là qua sự giao hợp tình dục. Now, sexual organs or sexual fluids contain large quantities of the virus. Cái chất nhờn trong lúc giao hợp đó chứa một số lớn vi khuẩn. And the wet skin on the sex organs are not good protection from the virus. Và cái vùng da ướt trong cái bộ phận sinh dục đó sẽ không có thể che chở khỏi vi khuẩn. Most HIV infections in the entire world are spread through ordinary vaginal sex. Phần lớn sự truyền nhiễm của HIV trên thế giới là do sự giao hợp bình thường. However, sexual fluids that get in contact with the wet skin of the mouth or of the rectum Tuy nhiên, những dung dịch tiếp xúc với cái lớp da ướt ở miệng hoặc ở trực tràng, as in oral sex or anal sex, do sự hành dâm ở miệng hoặc hậu môn, can also transmit the virus. cũng có thể truyền nhiễm vi khuẩn. Now, men can give the virus to women more easily than women can give it to men. Người nam có thể truyền nhiễm vi khuẩn cho người nữ dễ hơn là người nữ truyền cho người nam. And that's because women have more wet skin than men do. Vì người nữ có nhiều vùng da ướt hơn người nam. Men who have not been circumcised have more wet skin than men who have been circumcised. Người nam mà chưa được cắt bì thì có nhiều vùng da ướt hơn là những người đã được cắt. And they can receive HIV more easily as a result. Và kết quả là họ bị nhiễm HIV dễ dàng hơn. Any kind of diseases that cause open sores on the wet skin Bất cứ bệnh tật nào mà gây những chỗ trầy hở ở trên lớp da ướt, which is going to be in contact with sexual fluids, là nơi sẽ tiếp xúc với những dung dịch giao cấu, greatly increases the risk of HIV gia tăng cơ hội mắc bệnh HIV rất cao. because those open sores are like open doors for the virus to walk through. Bởi vì những cái chỗ trầy hở như là những cánh cửa mở cho vi khuẩn đi qua. And sexually transmitted diseases that
cause discharge are also associated with increased HIV transmission. Và những bệnh tật do những sự giao cấu truyền nhiễm mà có những chất bài tiết cũng gây nên sự lây bệnh HIV. Because the cells in which the virus lives are present in high quantity in those discharges. Vì những tế bào mà vi khuẩn sống thì có rất nhiều trong các chất bài tiết đó. Now, any kind of sex that causes tearing of the tissues, Những loại giao hợp gây ra sự rách các màng da such as rape như là hiếp dâm or the first sexual encounter of a virgin, hoặc là người trinh nữ giao hợp lần đầu tiên, or sex for a woman who's experienced female circumcision, hoặc sự giao hợp của một người phụ nữ đã bị cắt bì của người nữ, causes increased risk of HIV transmission. đã khiến gia tăng sự truyền nhiễm rất là cao. As does sex during the menstrual period. Và cũng giống như sự trường hợp giao hợp trong lúc có kinh nguyệt. It's interesting that in the Old Testament, God made a law against having sex during the menstrual period. Trong thời kỳ Cựu Ước, Đức Chúa Trời cũng có một luật lệ là không được giao hợp trong thời kỳ kinh nguyệt. Maybe he knew something about HIV. Có thể là Ngài đã biết được điều gì đó về HIV. And finally, Và cuối cùng, sex with a person that has a very high level of HIV virus in their blood increases the risk of infection. và giao hợp với một người có độ vi khuẩn HIV quá cao cũng gia tăng sự rủi ro bị nhiễm trùng. We'll talk more about that in a minute. Chúng ta sẽ nói thêm về điều đó sau này. The third way of getting the virus is by mothers who have the virus who transmit the virus to their newborns. Cách truyền nhiễm bệnh thứ ba là do người mẹ có vi khuẩn truyền qua cho những đứa bé sơ sinh. Without treatment, somewhere between 3 and 4 out of every 10 women who have the virus who are pregnant will give the virus to their newborns. Nếu không có sự chữa trị, thì trong 10 người phụ nữ bị HIV mà mang thai, thì có đến 3 tới 4 người. About 20% Truyền bệnh of cho this con trẻ. transmission takes place during the pregnancy itself. Khoảng 20% sự truyền nhiễm xảy ra trong thời kỳ mang thai. About 50% takes place during the birth process. Khoảng 50% xảy ra lúc sanh sản. And about 30% takes place during prolonged breastfeeding. Khoảng 30% xảy ra lúc cho con bú sữa. So there are 3 methods of transmitting HIV and only 3 methods. Và có 3 cách truyền nhiễm vi khuẩn HIV, chỉ có 3 cách. Blood to blood, Từ máu qua máu, sex, từ sự giao hợp tình dục, mother to child. từ mẹ qua con. And that's all. Và chỉ có vậy thôi. Now, how is the virus not spread? Có trường hợp nào mà vi khuẩn không lây bệnh? HIV is not spread by contact with other body fluids. HIV không truyền nhiễm do sự tiếp xúc với những dung dịch khác của cơ thể, Such as tears or saliva or sweat or urine. ví dụ như nước mắt, nước miếng, mồ hôi hoặc là nước tiểu. Now, diarrhea or vomit that do not contain blood do not have the risk of giving HIV. Tiêu chảy hoặc ói mửa mà không có máu cũng không lây bệnh HIV. But they do have risk for giving the germs of diarrhea or vomiting. Nhưng nó có thể mang vi trùng của sự tiêu chảy và ói mửa. HIV is not transmitted by coughing or sneezing or touching or hugging. HIV không truyền nhiễm do ho hoặc nhảy mũi hoặc là đụng chạm hay ôm với nhau. It is not transmitted by sharing cups or plates or forks or knives or chopsticks. Nó cũng không bị truyền nhiễm do dùng chung ly, dĩa, nĩa, dao hoặc là đũa. It is not transmitted by sitting next to someone with HIV Nó cũng không truyền nhiễm bằng cái cách là ngồi cạnh bên cái người mà có vi trùng HIV. or by bathing or swimming or being baptized with someone who has HIV. Hoặc là không có bị truyền nhiễm bởi tắm hoặc là bơi lội hoặc là chịu báp tem chung trong nước với cái người có HIV. Even caring for someone with HIV is not dangerous
if you do not pour their blood on your open sore. Ngay cả săn sóc cho người bị HIV cũng không nguy hiểm nếu bạn không làm máu của họ đổ trên cái chỗ da mà nó bị mở ra của bạn, nó bị hở ra. HIV is not transmitted by ordinary kissing HIV cũng không bị truyền nhiễm trong cái sự hôn hít because bình that thường, does not involve an exchange of sexual fluids. vì nó không có liên hệ tới sự trao đổi dung dịch hạnh. Saliva does not contain enough of the virus to transmit the infection. Và nước miếng không đủ vi khuẩn để có thể lây bệnh. HIV is not transmitted by mosquitoes or bed bugs or animals. Và HIV cũng không bị truyền nhiễm qua những con muỗi hoặc con rệp hay là thú vật. The HIV goes into the stomach of the mosquito where it is destroyed. Và HIV nó sẽ đi vào trong bao tử của con muỗi và nó bị tiêu hủy ở đó. It does not come back in the mosquito's saliva. Và nó sẽ không trở vào nước miếng của con muỗi. And HIV does not come from touching the body of someone who has died of AIDS. Và HIV cũng không truyền nhiễm bởi khi chúng ta đụng chạm tới những cái người mà bị chết về bệnh AIDS. Now the question is, how does HIV cause sickness? Câu hỏi là làm thế nào để HIV gây ra bệnh tật? I'd like to show you two parts of the immune system Tôi muốn cho bạn thấy hai phần của hệ thống miễn nhiễm. that are involved with HIV. Nó liên hệ với HIV. One part is a cell that's called a CD4 lymphocyte. Một phần là một tế bào gọi là tế bào CD4. Another part is a little tiny chemical called an antibody. Một phần nữa gọi là một hóa chất rất nhỏ gọi là kháng thể. The antibodies have the ability to recognize foreign material that gets into our bodies, including germs. Những kháng thể có khả năng nhận biết những vật lạ vào trong thân thể chúng ta, kể cả vi trùng. And the antibodies attach themselves to these little foreigners in such a way as to destroy them. Những kháng thể này bám vào những cái vật lạ đó, mục đích là để tiêu diệt chúng. And the reason we can only get something like chickenpox one time is because our bodies learn to make antibodies to the chickenpox virus. Lý do mà chúng ta chỉ có thể có những bệnh như là trái rạ một lần trong đời vì thân thể của chúng ta học để tạo nên những kháng thể chống lại bệnh trái rạ. And our bodies make antibodies to HIV also. Thân thể của chúng ta cũng tạo nên những kháng thể chống lại HIV. Unfortunately, they're not very good antibodies. Nhưng mà không may là chúng không phải là những kháng thể tốt. And they really don't kill the virus. Vì vậy chúng không thể giết được vi khuẩn. Now the CD4 cells here Và những cái tế bào CD4 ở đây are very important in fighting many kinds of disease. rất quan trọng để chống lại nhiều loại bệnh tật. Unfortunately, there's a little crack on the surface of the CD4 cell. Rủi thai có một chút rạn nứt ở trên mặt của những tế bào CD4. That's just the right size for the HIV virus to go through. Và nó đúng y như cái kích thước mà vi trùng HIV nó có thể xuyên qua được. And the HIV attaches to these cracks, goes into the lymphocyte, and then begins to multiply. Vi trùng HIV dính theo cái lằn nước này vào trong tế bào và bắt đầu sinh sản ra nhiều. And then when it destroys the lymphocytes open up, the virus comes out. Và khi nó đã tiêu hủy tế bào bạch huyết cầu này, bể ra, vi khuẩn thoát ra ngoài. And the virus then attacks new CD4 cells. Và vi khuẩn lại đi tấn công những cái tế bào CD4 khác. And that is how the HIV virus hurts our bodies. Đó là cách mà vi khuẩn HIV phương hại đến thân thể chúng ta.
Okay. Now, what I'd like to talk about is how our immune systems normally work. Bây giờ tôi muốn nói về cách nào mà hệ thống miễn nhiễm của chúng ta làm việc bình thường. When we do not have HIV, we normally have between 500 and 1,500 CD4 cells in our body. Khi chúng ta không có HIV, bình thường chúng ta có từ 500 tới 1.500 tế bào CD4 trong cơ thể. Let's pretend that I have 1,000 Giả sử như tôi có in my body. 1.000 tế bào trong thân thể của tôi. Okay. Now, at some day, I receive a blood transfusion from someone who has HIV. Rồi một ngày kia, giả sử như tôi được nhận được máu của một người bị bệnh HIV. And on this day, the virus comes into my body. Và ngay ngày đó thì vi trùng nó vào trong cơ thể của tôi. There's nothing to protect the lymphocytes Không có gì để bảo vệ bạch huyết cầu or to stop the virus from multiplying. hoặc ngăn chặn sự gia tăng của vi khuẩn. So the virus rises very quickly to a very high level. Cho nên vi khuẩn gia tăng nhanh chóng đến một mức độ cao hơn. And my lymphocytes start going down because the virus is destroying them. Và lượng bạch huyết cầu bắt đầu giảm đi vì vi khuẩn tiêu diệt chúng. For 6 weeks to 6 months. Từ 6 tuần cho tới 6 tháng. And this period of time Và trong thời gian này is a time when there are no antibodies in my body. là lúc không có một kháng thể nào trong cơ thể của tôi. So if I were to have an HIV test done during this time, Cho nên nếu tôi có được thử nghiệm HIV trong lúc này, because the test does not show the virus itself, but only the antibodies that my body makes to the virus, vì cuộc thử nghiệm không cho thấy vi khuẩn mà chỉ thấy những kháng thể do cơ thể tạo ra, I will test HIV negative. cho nên kết quả là không có vi trùng HIV. Even though I have a very high level of virus in my body. Vì ngay lúc đó là tôi có cái số lượng vi khuẩn rất cao trong cơ thể của tôi. But after a while, here I'm negative. After a while, my body learns how to make the antibodies and my test turns positive. Sau một thời gian, cơ thể đã biết tạo nên những kháng thể và kết quả thử nghiệm là có vi khuẩn. And now the antibodies bring down the level of virus in my body. Bây giờ những cái kháng thể sẽ làm giảm cái số lượng vi khuẩn trong thân thể của tôi To a relatively low level trong một cái mức độ tương đối thấp, where it stays for many years. và nó sẽ ở như vậy trong nhiều năm. And this gives my CD4 cells a chance to recover. Và điều này giúp cho những cái tế bào CD4 của tôi nó phục hồi. However, during this next few years, there is a constant battle going on between the virus and my CD4 cells. Tuy nhiên, trong vài năm sau đó, sẽ có một cuộc chiến liên tục giữa vi khuẩn và các tế bào CD4 của tôi. Every day, the virus destroys 10 million of my CD4 cells. Mỗi ngày, vi khuẩn có thể tiêu hủy khoảng 10 triệu tế bào CD4 của tôi. And every day, my body makes another 10 million. Mỗi ngày, cơ thể của tôi có thể tạo thêm 10 triệu khác. So my body has to work very hard to stay ahead of the virus. Như vậy, cơ thể của tôi phải rất là khó khăn để không thua cuộc. And most of the time, my body can't quite replace all the CD4 cells that the virus is destroying. Và trong nhiều trường hợp thì cơ thể của tôi có thể không tái tạo tất cả những tế bào CD4 cần thiết mà đã So bị hủy phá. even though the virus stays at a low level, Vì vậy, mặc dù vi khuẩn ở cái mức độ thấp, my CD4 cells gradually start to fall. thì những cái tế bào CD4 của tôi lần lần thua cuộc. And they fall perhaps 100 every year, something like that.
và nó bị thua khoảng chừng 100 tế bào mỗi một năm. And as long as I am above the level of 500, which is Và nếu mà như normal, this is